Xin chào các bạn. Có lẽ khi nói đến Trung Quốc, nhiều người nghĩ đến một quốc gia dân cư đông đúc, công nghệ phát triển, những ngôi nhà và các cung đường đồ sộ. Tuy nhiên, trong xã hội Trung Quốc cũng tồn tại những điều kỳ lạ. Nhiều hành động người dân Trung Quốc nơi công cộng khiến người dân trong nước khó hiểu, còn người nước ngoài phải chịu thua. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá những hành động đáng sợ của người Trung Quốc được camera vô tình quay lại nhé. Rồi, tới công chuyện này. Ở Trung Quốc bạn sẽ không thấy đáng sợ nhất, mà chỉ thấy đáng sợ hơn với hành động của một số người. Điển hình một cô gái Trung Quốc đã 28 tuổi rồi, lại gào khóc như một đứa trẻ trong tiệm giày. Chỉ vì người mẹ không chịu chi tiền mua giày mới cho cô. Hình ảnh được quay ở một công viên tại Trung Quốc. Cô gái cãi nhau với người yêu, tức giận cởi cả áo ngoài áo trong ném xuống đất, nhưng chàng trai lại rất bình tĩnh xử lý tình huống. Diễn biến khác, ngay tại trên đường, một cô gái cũng giận dỗi người yêu mà cởi áo vứt đi. Rồi, tới công chuyện này. Không hiểu tại sao các bạn nữ ở Trung Quốc lại thích cởi áo mỗi khi giận người yêu. Nếu bạn có câu trả lời, hãy comment cho mọi người cùng biết nhé. Đang đi chợ, tự dưng cặp đôi đặt mông xuống thau cá của người ta, ngồi một cách khó hiểu. Ui giời ơi! Đang đi bộ, ông cụ nhìn thấy chiếc mô tô đậu bên lề, liền đi đến và đẩy ngã nó. Ai có thể giải thích được hành động khó hiểu của ông cụ thì comment nhé. Hiểu kiểu gì? Video ghi lại hình ảnh người Trung Quốc ăn buffet không khỏi khiến thế giới hoang mang. Khi đi ăn mà họ như đi đánh trận, xô đẩy tranh giành nhau. Thậm chí điên cuồng dùng luôn tay để bóc và dùng đĩa như xẻng để xúc tôm, làm người xem không khỏi ngỡ ngàng và sốc đến tận óc. Một cụ ông bị ngất xỉu giữa đường. Nếu như ở Việt Nam, ông ấy sẽ được giúp đỡ ngay lập tức, thì ở Trung Quốc ngược lại. Dòng người vô cảm vẫn thản nhiên lướt qua. Thậm chí người lái xe thấy ông cụ nằm đó, nhưng vẫn né sang để đi qua. Chỉ có tài xế taxi tốt bụng đã xuống giúp đỡ ông cụ. Những vũ công múa ba lê Trung Quốc được đào tạo từ nhỏ. What? Và họ có thân hình mỏng đến mức khiến mọi người không thể tin vào mắt mình. Thường các bạn cho ăn nóng như thế nào? Comment cho mình biết nhé. Và chắc chắn bạn sẽ không tin vào mắt mình khi biết người Trung Quốc cho ăn nóng bằng cách vào tá túc trong siêu thị, dù không mua hàng. Có người còn nhét xúc xích đông lạnh vào nách để cho mát. Ui giời ơi! Thậm chí họ nằm vật vưởng ngay trên lối đi tủ mát siêu thị.
Bạn sẽ khó tìm đâu ra quốc gia áp dụng công nghệ trực quan trong học tập như ở Trung Quốc. Nhưng toàn bộ cảnh thí nghiệm hóa học trên màn hình cảm ứng, bạn hiểu tại sao học sinh Trung Quốc hiện nay rất giỏi rồi đấy. Cũng là quán Anh, nhưng người Trung Quốc đã đưa nó lên một level rất khác. Thanh niên đi mua hàng, tự dưng thấy con chó trong nhà chạy ra. Tưởng cánh mình, anh chàng liền nhảy lên tủ kính ngồi và làm bể luôn cửa kính. Kiểu này tiền mua đồ có đủ để đền không các bạn? Rồi, mày xong rồi. Hai cô gái đi công viên trò chơi, những tưởng họ sẽ chơi cùng nhau. Nhưng khi thấy anh chàng đẹp trai thì phản ứng của họ kiểu bạn bè gì tầm này nữa chứ. Rồi, tới công chuyện này. Sao mà đỡ được? Sao mà đỡ được? Cay vãi nhờ. Một thanh niên Trung Quốc được cho là đang đùa giỡn với tử thần khi anh mặc đồ khủng long rồi trêu đùa hai con sư tử. Theo các bạn, anh chàng này ổn không? Thông minh lắm. Đúng là con trai của ta. Trung Quốc có nhiều phong tục và tín ngưỡng trong ngày cưới, như chú rể phải có quà thì cô dâu mới xuống xe. Và cũng chính vì nghe lời bạn, cô gái trong video đã đòi cả 100 triệu đồng quà xuống xe. Nên khi chú rể không có, cô dâu đã quát tháo và đòi hủy hôn. Bạn nào có thể giải thích vì sao chiếc xe ba gác dựng đó lại tự nhiên khởi động và chạy lao xuống sông, như kiểu có người đang điều khiển? Chơi trò mạo hiểm, người đàn ông lựa chọn cách ngồi rất lạ, như muốn nói với những người bạn chơi cùng, mấy đứa còn xanh và non lắm. Người ta cho rằng khi va chạm ở Trung Quốc, ai đứng dậy trước là người đó ít bị thương và phải bồi thường cho người đứng dậy sau. Nên khi hai chiếc xe máy va chạm nhau, dù chủ xe chẳng bị gì, nhưng cả hai vẫn cứ nằm ì trên đường. Là tay trống của đội đua thuyền, nhưng cô gái chỉ cần đánh trống hay hò hét. Cô chỉ nhẹ nhàng cởi áo khoác, thuyền lập tức chạy như bay. Ba người đang ngồi câu cá ngon lành thì tự dưng một chàng trai bước ra và ca kết ối rồi ôi.
Chiếc ô tô đậu trước cửa nhà bị người phụ nữ chạy xe máy va quẹt làm rớt biển số. Rồi, tới công chuyện rồi. Sáng ra, ông nhặt ve chai lụm đi mất, tự dưng thành xe không biển số. Đến Trung Quốc, bạn sẽ không khỏi ngỡ ngàng vì ngay cả những quán ăn lề đường, người ta cũng áp dụng cơ khí để giảm sức người và nâng cao hiệu suất làm việc. Một vùng đất sa mạc hóa tưởng chỉ bỏ đi, nhưng Trung Quốc lại biến nó thành khu du lịch đông đúc. Tư duy của họ có đáng sợ không? Mới đầu, nhìn hành động dao giác của chàng trai, cứ nghĩ là một tên trộm, nhưng hóa ra anh chàng lại có sở thích kỳ lạ. Con khỉ nổi tiếng ở Trung Quốc làm ai nhìn thấy cũng không tin vào mắt mình, vì nó có thể tạo dáng nghệ cả cũ hơn cả mấy người mẫu chuyên nghiệp. Ui giời ơi. Trung Quốc áp dụng kỹ thuật vào mọi nơi trong đời sống. Đến cả chụp hình kỷ yếu, camera có thể căng hết dù rất đông người. Vừa hút thuốc vừa dùng điện thoại, người đàn ông suýt chút thì đang xuất khỏi trái đất khi ngọn lửa bất ngờ bùng lên. Nope. Các pháp sư Trung Hoa luôn biết cách tạo ra những sản phẩm có 102, như chiếc quần chống sàm sỡ này chẳng hạn. Bạn nữ nào muốn có chiếc quần này thì comment cho mình biết nhé. Danh hiệu ông bố của năm có lẽ được trao cho người đàn ông này vì đang dắt con đi dạo công viên. Nhưng khi thấy nước sắp tạt đến thì ông bố đã bỏ con chạy lấy người. Kiểu này thì tình cha con chắc có bền lâu. Theo bạn, hành động của người Trung Quốc nào là đáng sợ nhất? Hãy comment câu trả lời của bạn trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!